Công ty quản lý của Tiêu Chiến đã đưa ra tuyên bố vào giữa đêm phủ nhận tin đồn hẹn hò với Dương Tử và Dương Tử tiết lộ cô đã độc thân 7 năm. Tin đồn hẹn hò 4 năm của Tiêu Chiến cuối cùng cũng lắng xuống, sự thật được phơi bày. Sau khi Dương Tử công khai tuyên bố từ bỏ ngành công nghiệp phim người lớn, các mối quan hệ trong quá khứ của cô bị cư dân mạng đào bới, khiến nhiều người đùa rằng Tiêu Chiến cuối cùng cũng có thể yên tâm. Công ty quản lý của Tiêu Chiến đã đưa ra tuyên bố vào giữa đêm phủ nhận tin đồn hẹn hò với Dương Tử. Vội vàng thế nào? Trong thời điểm căng thẳng này, một video được chỉnh sửa có chủ đích về tương tác giữa Tiêu Chiến và Dương Tử đột nhiên trở thành chủ đề được bàn tán sôi nổi. Một cuộc gặp gỡ trên nền tảng trực tuyến đã được chỉnh sửa để trông giống như một buổi hẹn hò độc thân, và 2 năm sau, nó được phát tán trong thời gian hạn chế thông tin giải trí. Nhóm quản lý nhanh chóng vạch trần việc chỉnh sửa ác ý bằng sự thật. Tương tác xã hội bình thường trong một bữa ăn tối nhóm không nên bị hiểu nhầm là tín hiệu lãng mạn. Người nổi tiếng càng thận trọng, công chúng càng cần phải sáng suốt hơn về những thông tin rời rạc. Nhanh như chớp, nhóm quản lý của Tiêu Chiến đã nhanh chóng bác bỏ tin đồn hẹn hò với Dương Tử. Tiêu Chiến đã rất cẩn trọng, vậy mà rắc rối vẫn cứ ập đến. Đặc biệt trong thời điểm đặc biệt này, càng cẩn trọng thì càng dễ bị kéo vào dư luận một cách khó hiểu, và lần này lại là anh và Dương Tử. Trong suốt kỳ nghỉ Quốc khánh 3, toàn bộ ngành giải trí gần như bị đình trệ. Các ngôi sao nổi tiếng đưa ra thông báo cấm các hoạt động giải trí, các chương trình tạp kỹ nổi tiếng bị tạm dừng, phim truyền hình bị gián đoạn và các sự kiện quảng bá thương hiệu bị hoãn vô thời hạn. Tiêu Chiến, đặc biệt, liên tục nhấn mạnh cẩn trọng trong lời nói và hành động. Mặc dù anh ấy đang miệt mài quay phim trên phim trường mà không có lịch trình công khai, anh ấy vẫn liên tục nhắc nhở người hâm mộ, đừng cố gắng thu hút sự chú ý, đừng tạo ra bàn tán và đừng tham gia vào những cuộc tranh luận vô bổ. Trong thời gian này, 2 tài khoản có thể đại diện cho lập trường của Tiêu Chiến, câu lạc bộ người hâm mộ của Tiêu Chiến và diễn đàn ý kiến độc quyền của Tôm Béo. Phía trước đã đưa ra 2 thông báo cấm các hoạt động giải trí trong thời điểm nhạy cảm này, trong khi phía sau liên tục khuyên người hâm mộ không nên bị kích động, không nên tham gia vào các cuộc trò chuyện không liên quan và không nên tin vào thông tin sai lệch. Trong giai đoạn căng thẳng đối với toàn bộ ngành giải trí, họ đã thể hiện thái cực của sự kiềm chế và giữ im lặng. Chính vì lý do này mà vụ bê bối gần đây có vẻ đột ngột. Các chủ đề liên quan đến Tiêu Chiến và Dương Tử đột nhiên leo lên đầu các chủ đề thịnh hành trong giới giải trí. Thời điểm cực kỳ đáng chú ý, sáng hôm sau lễ tưởng niệm một nhân vật vĩ đại, vào ngày Đại Tuyết. Theo sự đồng thuận trong ngành, đây vẫn được coi là thời kỳ hạn chế hoạt động giải trí, với hầu hết các chủ đề liên quan đến giải trí đều bị cố tình kìm hãm. Sự tăng đột biến này trong các chủ đề thịnh hành đương nhiên có vẻ hơi cố ý và không phù hợp. Nội dung của video được lan truyền thoạt nhìn rất dễ hiểu sai. Đoạn phim chỉ cho thấy Tiêu Chiến và Dương Tử ngồi rất gần nhau, trò chuyện, thậm chí Tiêu Chiến còn chạm vào đầu anh ấy ở một thời điểm. Nếu chỉ xem đoạn clip được trích xuất này, một người xem thông thường không biết bối cảnh sẽ tự nhiên liên tưởng đến sự tương tác của một cặp đôi. Máy quay cố tình tránh hiển thị môi trường xung quanh, chỉ tập trung vào 2 người. Phương pháp trình bày này tự nó đã mang tính gợi ý cao. Tuy nhiên, nhóm của Tiêu Chiến cũng đã thu hút sự chú ý lần này với phản hồi nhanh chóng của họ. Ngay khi video lan truyền trên mạng, sách ý kiến độc quyền Tôm Béo đã nhanh chóng đưa ra tuyên bố bác bỏ thông tin, giải thích rõ ràng bối cảnh của đoạn phim. Đó là một buổi tụ tập do nền tảng tổ chức sau lễ trao giải Tencent Video All Star Award 2020, chứ không phải là một cuộc gặp riêng tư giữa 2 người. Ngoài Tiêu Chiến và Dương Tử, còn có nhiều nghệ sĩ và nhân viên sự kiện khác có mặt, một cảnh tượng điển hình sau một sự kiện lớn. Video đang lan truyền hiện nay đã được xử lý lại từ đoạn phim gốc, cố tình loại bỏ những người xung quanh và chỉ giữ lại những cảnh quay gợi ý để tạo ra ảo giác về một buổi hẹn hò riêng tư. Tuyên bố chứa một số điểm chính. Thứ nhất, đó là một buổi tụ tập công cộng do nền tảng tổ chức, không phải là một cuộc gặp riêng tư. Thứ hai, sự việc diễn ra trong một môi trường sôi nổi với một nhóm nghệ sĩ và nhân viên, và 2 người không ở một mình. Thứ ba, phía bên kia cố tình cắt bỏ những người khác, chỉ giữ lại những khoảnh khắc thân mật, và việc phát tán nội dung này 2 năm sau đó cho thấy rõ ý định của họ. Nhóm không nói thẳng thừng, nhưng họ để lại nhiều khoảng trống để suy luận. Đây không phải là một sơ suất vô ý, mà là một vụ dò dỉ, có chọn lọc và có chủ đích. Nhiều người có thể chưa từng tham dự những buổi gặp mặt kiểu ăn tối như vậy và dễ đánh giá tình hình từ một góc nhìn duy nhất. Trên thực tế, các buổi gặp mặt sau các sự kiện lớn thường ồn ào và đông đúc, và sự tương tác giữa các nghệ sĩ tự nhiên hơn nhiều so với trong các bối cảnh trang trọng, đặc biệt là giữa các đồng nghiệp và những người cùng ngành quen biết nhau. Họ thường xích lại gần nhau hơn để át đi tiếng ồn xung quanh, đôi khi một cái vỗ nhẹ lên đầu, một cái đẩy vai, hoặc kéo ghế chỉ là những lời trêu đùa thân thiện, và sự quan tâm đến cảm xúc của nhau không tự động được đánh đồng với sự mơ hồ. Việc sử dụng những tiêu chuẩn lỗi thời như nam nữ không nên đụng chạm nhau để ngay lập tức gắn mác đã xác nhận đang trong một mối quan hệ cho 2 người là hoàn toàn tách rời khỏi bối cảnh xã hội thực tế. Chớ trêu thay, dưới chủ đề này,
một số người lại đổ lỗi hoàn toàn cho Tiêu Chiến, nói rằng anh ấy đã vượt qua giới hạn và không tôn trọng ranh giới của tình bạn. Những người khác lại so sánh nó với tuyên bố công khai của Dương Tử rằng cô ấy coi một số người nổi tiếng nam như anh em và kết luận một cách gượng ép rằng Tiêu Chiến không phải là anh em mà là người yêu. Kiểu lập luận này vô cùng tiện lợi, hoàn toàn bỏ qua thời điểm, hoàn cảnh và việc cả hai bên liên tục nhấn mạnh rằng mình độc thân, chỉ tập trung vào một video được chỉnh sửa kém để đưa ra kết luận. Từ một góc nhìn khác, những người sống dưới ánh đèn sân khấu và sự soi mói của công chúng vốn dĩ đã bị phóng đại mọi chi tiết. Khi không có sự tương tác, họ bị gọi là lạnh lùng hoặc kiêu căng. Chỉ cần xuất hiện cùng nhau thêm vài lần nữa, ai đó sẽ biên tập tất cả các tương tác thành một đoạn phim ngọt ngào, lưu giữ nó để sử dụng trong tương lai. Nói nhỏ nhẹ bị coi là qua loa hoặc thô lỗ, nói to bị coi là ngắt lời hoặc chiếm spotlight, ngồi xa nhau bị coi là giữ khoảng cách, ngồi gần lại bị coi là mối quan hệ bất thường. Trong bầu không khí này, các nghệ sĩ được yêu cầu phải vừa chân thực vừa hoàn toàn tuân thủ kỳ vọng của công chúng, khiến nó trở thành một vấn đề gần như không thể giải quyết. Quả thực, Tiêu Chiến đã vô cùng thận trọng trong 2 năm qua, lựa chọn dự án cẩn thận, kiểm soát chặt chẽ các phát ngôn trước công chúng và luôn nhấn mạnh chỉ nói về công việc, tôn trọng đối tác và tôn trọng môi trường trong lập trường công khai của mình. Để tránh gây rắc rối cho người khác, đôi khi anh ấy thậm chí còn thích tự mình giải thích và làm rõ hơn. Việc nhóm của anh ấy nhanh chóng lên tiếng giải thích tình hình trong giai đoạn nhạy cảm này cũng là một tín hiệu. Internet càng nhạy cảm và các chủ đề càng dễ bị lệch hướng thì càng không nên để các đoạn clip đã được chỉnh sửa chi phối câu chuyện. Ít nhất các thông tin cơ bản cần được nêu rõ, tạo cơ sở cho việc đánh giá hợp lý. Một mặt, 43 thương hiệu tranh giành cơ hội hợp tác, tạo ra một khoảng trống lớn về doanh thu quảng cáo cho vai diễn chính của cô trong Cây sự sống. Mặt khác, chính cô, với mái tóc ngắn gọn gàng, bình tĩnh nói 6 từ trong một buổi phát sóng trực tiếp: ăn ít, ngủ nhiều, kiêng dục vọng. Cuối tháng 2 năm 2026, Dương Tử đã sử dụng sự tương phản cực đoan này để đưa mình lên đầu danh sách các chủ đề thịnh hành. Cụm từ kiêng dục ngay lập tức khơi dậy sự tò mò của toàn bộ cộng đồng mạng. Truyền thông chính thức nhanh chóng vào cuộc để dập tắt đám đông, giải thích rằng nó có nghĩa là tránh sự hao tổn về mặt cảm xúc. Nhưng điều gây chấn động hơn cả là sau một vài phép tính nhanh chóng, cư dân mạng phát hiện ra rằng việc Dương Tử tự nhận không hẹn hò trong 7 năm hoàn toàn trùng khớp với toàn bộ khoảng thời gian cô hợp tác với thần tượng hàng đầu Tiêu Chiến trong Lời thề tình yêu, trong đó có tin đồn họ hẹn hò suốt 4 năm. Cách tiếp cận trực tiếp này không chỉ làm sáng tỏ tình hình của cô ấy mà còn như một cục tẩy bất ngờ, hoàn toàn xóa sạch những cáo buộc, giấu giếm mối quan hệ và thiếu trách nhiệm nhắm vào Tiêu Chiến. Quay trở lại năm 2020, bộ phim Lời thề tình yêu với sự tham gia của Dương Tử và Tiêu Chiến đã trở thành một hiện tượng. Những tương tác ngọt ngào giữa Cổ Vi và Lâm Chí Tiêu trong phim, từ việc cùng che ô dưới mưa đến việc nắm tay nhau trong hành lang, đã được khán giả biên tập thành vô số khoảnh khắc đáng yêu. Ngoài đời, những tương tác của họ cũng được khuếch đại. Một video được chỉnh sửa ác ý, chỉ cho thấy hai người thì thầm và vỗ nhẹ đầu nhau, đã lan truyền chóng mặt vào cuối năm 2022, trở thành bằng chứng không thể chối cãi trong mắt người hâm mộ cặp đôi này. Những tin đồn càng lan rộng, thậm chí còn nảy sinh những câu chuyện kỳ lạ như Tiêu Chiến giấu giếm mối quan hệ vì sự nghiệp và đội ngũ của anh ấy kìm hãm Dương Tử. Trong vài năm, bất kỳ sự biến động nào về nguồn lực của Tiêu Chiến đều được một số người cho là do ảnh hưởng của mối quan hệ của anh ấy, mặc dù chính Tiêu Chiến đã tuyên bố rõ ràng trong các cuộc phỏng vấn: nếu tôi có người yêu, tôi nhất định sẽ nói với người hâm mộ của mình. Và công ty quản lý của anh ấy liên tục đưa ra những lời phủ nhận khẩn cấp, nhưng hiệu quả là rất ít, cho đến khi chính Dương Tử tuyên bố rằng cô ấy đã độc thân 7 năm, tất cả những câu chuyện bịa đặt lập tức mất đi cơ sở. Hóa ra, màn kịch cặp đôi yêu sâng đã thu hút vô số khán giả chỉ đơn giản là do khán giả quá bị cuốn vào kịch tính, cái mác kẻ đều cắp mà Tiêu Chiến phải gánh chịu suốt 4 năm cuối cùng đã được chính anh ta xóa bỏ chỉ bằng một câu nói. 7 năm mà Dương Tử nhắc đến rõ ràng bắt đầu từ ngày 12 tháng 8 năm 2018. Ngày hôm đó, cô và nam diễn viên Shin Jun Chi đồng thời đưa ra tuyên bố thông báo về việc chia tay trong hòa bình. Câu chuyện của họ bắt đầu từ sự hợp tác trong bộ phim Sao huyền thoại Chu Sen Sao, và họ công khai mối quan hệ vào ngày lễ tình nhân năm 2017, trở thành một cặp đôi đáng ghen tị. Tuy nhiên, vụ lùm xùm súp cay xảy ra trước và sau khi chia tay đã đẩy Tần Quân Kiệt và bản diễn Trương Học Vọng vào tâm điểm chú ý. Mặc dù Dương Tử đã lên tiếng bênh vực Trương Học Vọng để vào vai Bạch Kỷ, một nữ cảnh sát tuần tra vùng cao trong bộ phim Cây sự sống, cô đã xuất hiện trên màn ảnh không trang điểm, giảm 15 kg và quay phim suốt 188 ngày ở độ cao 4.800 m tại vùng HOH-Sin. Cuối cùng, bộ phim đã đạt điểm số cao 8.3 trên Douban từ 280.000 người dùng và thu hút 43 thương hiệu, phá vỡ kỷ lục cá nhân của cô. Trong 7 năm, cô đã lột xác từ một ngôi sao nhí
Tiểu Xuân, người từng bị nghi ngờ về ngoại hình, trở thành một nữ diễn viên hàng đầu sinh năm 1990, đóng vai chính trong nhiều bộ phim truyền hình ăn khách và các series lớn của CCTV. Danh sách các bộ phim sắp tới của cô bao gồm một số dự án nổi tiếng như Huyền Thoại Chân Nịnh, Hoa Mộc Lan, Em Trở Về và Thám Tử Ma Túc. Mặc dù đời sống tình cảm của cô vẫn độc thân nhưng cô chưa bao giờ thiếu những người bạn đời lâu năm. Đáng chú ý nhất, cô có một tình bạn thân thiết với Trương Nghệ Mưu, người mà cô đã từ anh chị em trở thành bạn cùng lớp tại Học viện Điện ảnh Bắc Kinh, một tình bạn kéo dài hơn 20 năm. Vào ngày sinh nhật của Dương Tử năm 2016, Trương Nghệ Mưu đã viết: cho dù cả thế giới phản bội bạn, tôi vẫn sẽ đứng về phía bạn và phản bội cả thế giới. Một tình cảm vẫn là hình mẫu về tình bạn trong ngành giải trí Trung Quốc. Năm 2019, Trương Nghệ Mưu đã viết trong lời chúc mừng sinh nhật Dương Tử: bạn là người không diễn xuất trong đời thực, nhưng luôn chân thành trước ống kính. Nhìn lại bây giờ, câu nói này dường như là một lời tiên tri chính xác. Cho dù đó là việc công khai mối quan hệ của mình khi đó hay bây giờ thừa nhận đã độc thân 7 năm, Dương Tử luôn giữ một cách tiếp cận thẳng thắn, không diễn xuất đối với các mối quan hệ cá nhân của mình. Trong một buổi phát trực tiếp, cô ấy đã giải thích thêm về triết lý chống lại xung đột nội tâm của mình. Hãy coi những người và những điều làm bạn kiệt sức như những NPC trong một trò chơi. Thế giới của bạn tồn tại là do bạn, và nhắm mắt lại có nghĩa là vô nghĩa. Thái độ có vẻ thờ ơ này lại chính xác đến từng chi tiết về những lo lắng của giới trẻ ngày nay. Vấn đề không phải là cắt đứt mọi ràng buộc tình cảm mà là nắm chắc nhiệm vụ chính trong tay mình. Vì vậy, một cuộc trò chuyện bình thường về bảo vệ sức khỏe bất ngờ trở thành lời nhắn nhủ tốt nhất cho sự trưởng thành cá nhân của cô. Ăn ít hơn là để kiểm soát sự thèm ăn, ngủ nhiều hơn là để phục hồi chức năng cơ thể, kiêng cữ tình dục là để tự cô lập mình khỏi sự hao tổn về mặt cảm xúc. Cô đã sử dụng 7 năm kinh nghiệm để tạo ra một phương thuốc hiệu quả chữa khỏi khuynh hướng mê mẩn tình yêu của chính mình và tình cờ cả chứng nghiện ghép đôi, ám ảnh của ngành giải trí. Khi đời tư của một nữ diễn viên không còn cần scandal để tô điểm, khi giá trị của cô ấy chỉ được đo bằng những tác phẩm vững chắc thì cái gọi là bùa may mắn trở thành trò đùa lỗi thời. Cô ấy không cần tăng cường vận may cho bất cứ ai, cuộc sống của chính cô ấy đã đang thăng hoa. Về lâu dài, thiệt hại mà những video bị chỉnh sửa ác ý này gây ra cho các nghệ sĩ còn vượt xa việc chỉ đơn giản là thêm một scandal. Việc này ảnh hưởng đến việc đánh giá rủi ro của các đối tác trong tương lai đối với nghệ sĩ, tác động đến mối lo ngại của các nghệ sĩ và nhóm cộng tác khác và khiến người hâm mộ luôn trong thế phòng thủ trên không gian công cộng. Theo thời gian, mọi người trở nên nhạy cảm và căng thẳng về tất cả các tương tác xã hội bình thường, diễn viên không dám giao tiếp tự do, các nhóm không dám tương tác dễ dàng và điều mất đi chính là tính xác thực và niềm tin của toàn ngành. Ngược lại, nếu chúng ta tiến thêm một bước khi xem các đoạn clip tương tự, bối cảnh có thể là gì? Có thể đó là một cảnh quay nhóm được chỉnh sửa để chỉ còn lại 2 người. Những người liên quan có bất kỳ hồ sơ công khai nào về công việc của họ không? Họ đã từng đưa ra những lời phủ nhận tương tự trong quá khứ chưa? Chúng ta sẽ không dễ dàng bị lung lay bởi những cái gọi là tiết lộ độc quyền. Đối với người nổi tiếng, điều tốt nhất họ có thể làm là tiếp tục duy trì ranh giới nghề nghiệp của mình. Đối với người xem bình thường, kiềm chế sự tò mò và giảm tốc độ xem có lẽ là hành động tử tế nhất. Lời phủ nhận nhanh chóng của Tiêu Chiến lần này đã tạo ra một tấm gương tốt cho việc xử lý các sự cố tương tự trong tương lai. Nói bằng sự thật, giải thích rõ ràng bối cảnh, đừng chạy theo trào lưu và đừng để tin đồn lan truyền không kiểm soát. Còn về lý do tại sao đoạn video bị chỉnh sửa có chủ đích lại đột nhiên xuất hiện 2 năm sau đó, vào thời điểm cụ thể này, những người xem tinh ý sẽ có câu trả lời riêng của họ. Những điều trên dựa trên các báo cáo và thông tin được tổng hợp công khai và không phải là lời khuyên về chính sách hoặc bất kỳ hình thức tham khảo hay gợi ý nào. Bạn có nghĩ rằng những loại tin đồn bị chỉnh sửa này sẽ trở nên phổ biến hơn trong tương lai? Khi bắt gặp những video như vậy, bạn sẽ chọn tin chúng hay đứng ngoài cuộc? Hãy thoải mái chia sẻ suy nghĩ của bạn trong phần bình luận.